Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống những cây hoa lan từ cành hoa. Và với cách làm đơn giản này, các bạn rất dễ làm tại nhà. Chúng ta sử dụng bột quế. Các bạn bôi vào đây. Và nó sẽ giúp cho vết cắt không bị nhiễm khuẩn. Các bạn hãy lựa chọn những phần nhô lên của cành hoa và những phần hoa đã nở chúng ta không sử dụng được. Các bạn hãy sử dụng 2 thìa gạo. Gạo có chứa nhiều vitamin B và giúp cho cây đâm chồi rất nhanh. Cho vào nửa lít nước. Các bạn sử dụng 2 tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn khử trùng và giúp cho cây phát triển nhanh. Sau đó hãy cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn sẽ cho nước gạo vào đây. Và chúng ta sẽ để dinh dưỡng hữu cơ này sau 1 giờ. Sau đó các bạn sẽ lọc lấy nước. Và với cành hoa này, các bạn cần cắt lại một lần nữa. Và hãy cắt một vết xéo ở đây. Sau đó hãy gỡ lớp vỏ này ra cho cây nhỏ được lớn nhanh và dễ hơn. Và cây hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại phần này của cành hoa. Các bạn hãy cho nước này vào đây. Và chúng ta hãy để như thế này trong 30 phút. Sau đó các bạn sử dụng nước này. Chúng ta sẽ lau lá cho cây hoa lan này. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn luôn được xanh tốt, không bị nấm, côn trùng. Và nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Những cây hoa lan được chăm sóc theo cách này thì cây sẽ luôn được xanh tốt. Và các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn phát triển được rất nhanh. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan ra. Và chúng ta sẽ lau lại cho thật khô. Sau đó các bạn sử dụng một cây nến
Và sáp nến sẽ giúp cho vết cắt không bị khô. Sau đó các bạn sử dụng mút cắm hoa. Và hãy ghim cành hoa lan vào đây. Và chúng ta sẽ đặt vào như thế này. Các bạn hãy sử dụng nước máy đã được để từ 3 đến 5 ngày. Và hãy cho nước vào đây. Và các bạn chỉ cho bao nhiêu đây nước. Khi nước ít, chúng ta sẽ bổ sung thêm. Đặt cây cố định ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Và nước này sẽ được hút lên để giúp cho phần gốc của cành hoa ẩm nhưng không quá ướt. Dùng những ly nhựa kính như thế này đậy lại. Và đây là kết quả sau 3 tuần tiếp theo. Trong môi trường nhà kính thu nhỏ, độ ẩm được duy trì đúng và tốt. Cây hoa lan nhỏ đã được hồi sinh, phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Kết quả rất tuyệt vời cho những cây hoa lan được hồi sinh từ cành hoa. Giai đoạn này các bạn có thể dùng nước phun sương giữ ẩm cho cây 5 ngày một lần, để nó giúp cho cây nhỏ được giữ ẩm và lớn nhanh hơn. Sau đó hãy tiếp tục đậy lại và để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Khi độ ẩm luôn được duy trì thì hoa lan nhỏ của chúng ta đã phát triển. Hoa lan sẽ luôn phát triển rất tốt khi các bạn áp dụng cách làm này. Một phương pháp rất tuyệt vời để chúng ta tạo được những cây hoa lan nhỏ phát triển nhanh. Hoa lan đã phát triển rất xanh tốt và khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm bằng những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và mình luôn có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy xem và lựa chọn những phụ đề nào phù hợp nhất. Bây giờ các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại cây, giúp những cây hoa lan nhỏ này sẽ được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Và với những cây hoa lan nhỏ, các bạn nên dùng chậu nhỏ. Và chúng ta sẽ đặt hoa lan vào như thế này. Các bạn cho thêm một ít rêu vào để giúp cho cây giữ ẩm.
Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ một cách rất nhanh để những cây hoa lan đã bị thối được phục hồi nhanh hơn. Và với cách làm đơn giản này, ai cũng có thể làm được tại nhà. Với những cây hoa lan như thế này thì các bạn đừng vội bỏ đi. Chất trồng rất ẩm ướt, làm cho hoa lan rất dễ bị thối. Những chiếc rễ này đã bị hư, và đây là điều kiện rất thuận lợi để giúp cho vi khuẩn phát triển rất nhanh. Các bạn hãy kiểm tra thật kỹ và chúng ta nên cắt bỏ những rễ hư này. Và phần ngọn này đã bị thối hoàn toàn, nên các bạn hãy cắt bỏ. Các bạn chỉ phục hồi được khi phần cắt này vẫn còn xanh và những chiếc rễ trên đây còn khỏe mạnh. Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch. Mình khuyên các bạn, khi phục hồi bất kỳ hoa lan nào, nếu chúng ta không làm sạch thì những gốc hoa lan như thế này rất khó phục hồi. Vì thường những gốc hoa lan như thế này có đề kháng rất kém. Các bạn hãy sử dụng 4 thìa gạo có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho hoa lan được phục hồi, phát triển rất nhanh. Cho vào 1 lít nước. Sau đó các bạn chỉ cần sử dụng 2 tép tỏi nhỏ. Tỏi có tính kháng khuẩn và khử trùng rất tốt cho hoa lan. Các bạn làm nát ra. Sau đó các bạn cho nước gạo này vào đây. Sau đó các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Các bạn sẽ đặt những chiếc rễ vào đây. Và chúng ta hãy cho nước này vào. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Hoa lan sẽ được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn sử dụng phần nước còn lại này để chúng ta chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn luôn được
xanh tốt, rễ phát triển được nhanh hơn và những cành hoa sẽ phát triển rất nhiều. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Nó sẽ ngăn côn trùng và các loại nấm trên hoa lan. Hãy tưới vào gốc của cây. Nó sẽ bổ sung nhiều dưỡng chất và giúp cho bộ rễ không bao giờ bị thối. Hoa lan sẽ luôn được xanh tốt hơn. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Gốc cây còn rất xanh tốt. Và những gốc cây như thế này được phục hồi rất nhanh và dễ dàng. Các bạn sẽ trồng lại với chất trồng khô. Và rêu này cũng là rêu khô. Các bạn không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Sau 5 ngày, các bạn hãy tưới nước vào để giúp cho chất trồng được giữ ẩm. Và để như thế này trong 15 phút. Sau 15 phút, các bạn lấy ra. Và trong những ngày bình thường, chúng ta chỉ tưới vừa đủ ẩm, không tưới nhiều nước, đặt ở nơi có ánh sáng, tránh nắng trực tiếp. Dùng những ly nhựa như thế này đậy lại. Và đây là kết quả sau 25 ngày tiếp theo. Hoa lan đã được hồi sinh. Cây đã bắt đầu phát triển được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Và với phương pháp này, các bạn rất dễ dàng để giúp cho những cây hoa lan của chúng ta luôn được hồi sinh, rễ được khỏe mạnh hơn. Ta sẽ đậy lại những chiếc rễ này. Sau đó các bạn hãy thường xuyên dùng nước và chỉ tưới vừa đủ ẩm như thế này. Nó sẽ hỗ trợ giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh hơn. Và tiếp tục đậy lại. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm bằng những cách làm mà mình đã có chia sẻ. Hãy lựa chọn một trong những cách làm nào phù hợp nhất. Rễ đã phát triển rất nhanh và cây đã rất khỏe mạnh. Một phương pháp rất tuyệt vời để chúng ta hồi sinh những cây hoa lan phát triển được nhanh và dễ dàng hơn. Hãy cho thêm một ít rêu vào trên mặt chậu này để giúp cho những chiếc rễ được giữ ẩm. Và cho cây ra ánh sáng thì cây sẽ được phát triển rất nhanh. Xin chào các bạn.
để có thể dễ dàng chăm sóc một cây hoa lan phát triển luôn xanh tốt và khỏe mạnh. Cây luôn có rất nhiều cành hoa. Hôm nay mình chia sẻ một cách làm rất đơn giản và dễ. Thứ nhất là các bạn hãy ngưng ngay các loại phân bón và không tưới nước cho cây trong một tuần. Đến giai đoạn này, chất trồng và rễ của cây đều đã bị khô. Các bạn hãy cho thật nhiều nước vào. Và đối với hoa lan, các bạn tuyệt đối không được bón quá nhiều phân trong một khoảng thời gian quá ngắn. Vì điều này sẽ làm cho cây không hấp thụ được các dưỡng chất cần thiết và những cây hoa lan rất khó phát triển. Các bạn sẽ để như thế này trong 35 phút. Sau đó các bạn lấy cây ra. Và chúng ta cần tưới lại một lần nữa để giúp rửa trôi các cặn muối trắng và những loại phân bón lâu ngày còn bên trong chất trồng và rễ của cây. Khi các bạn làm điều này thì chúng ta sẽ loại bỏ các loại phân bón cũ và giúp cho bộ rễ chất trồng luôn sạch. Các loại phân bón mới được dễ dàng hấp thụ được tốt hơn. Và cũng là một cách để giúp cho những chiếc rễ phát triển nhanh chóng. Đây là một trong những nguyên nhân làm cho những cây hoa lan của các bạn kém phát triển và không bao giờ có hoa. Sau đó các bạn sử dụng một thìa gạo rất dồi dào về vitamin B và các khoáng chất như là canxi, kali, phosphor. Sau đó các bạn chỉ xay nhuyễn ra. Sau đó các bạn sử dụng vỏ của 2 củ hành. Nếu củ hành to, chúng ta chỉ sử dụng 1 củ là đủ. Vỏ hành luôn giúp cho những cây hoa lan phát triển rễ rất nhanh và cũng là một trong những chất hữu cơ giúp cho cây luôn được kháng khuẩn khử trùng rất tốt. Sau đó các bạn cho vào 300ml nước đun sôi. Sau đó các bạn đậy lại và chờ cho nước này nguội. Và nếu những cây hoa lan khi các bạn mua về có những chiếc lá bị vàng như thế này và chất trồng đã bị khô thì các bạn hãy lập tức loại bỏ những chiếc lá vàng này ra khỏi cây. Và chúng ta hãy đặt vào đây, cho nước thật nhiều vào. Và các bạn hãy chờ cho phần rêu này mềm ra thì các bạn dễ dàng gỡ bỏ rêu ra khỏi những chiếc rễ này. Sau khi nước đã ngấm đều
Các bạn rất dễ dàng loại bỏ chất trồng cũ ra khỏi những chiếc rễ này một cách nhanh chóng. Sau đó các bạn chỉ cắt bỏ những rễ hư này. Sau đó các bạn sử dụng 1 lít rưỡi nước. Sau đó các bạn sẽ hòa chung với nước này. Sau đó các bạn sẽ phun lên toàn cây hoa lan. Và cách làm này sẽ giúp cho cây không bị nấm và côn trùng rất hiệu quả. Và mình sẽ dùng những bông mềm. Các bạn sẽ lau khô lại. Và đây cũng là một trong những cách để giúp cho những lá cây hoa phong lan được xanh tốt. Sau đó các bạn cho nước này vào đây. Các bạn hãy để như thế này trong 25 phút để giúp cho những dưỡng chất có từ dinh dưỡng hữu cơ này được bộ rễ hấp thụ tốt hơn. Còn đối với cây hoa lan này, các bạn hãy dùng dinh dưỡng hữu cơ này. Các bạn đặt vào đây và chúng ta sẽ rửa lại. Với cách làm này, những cây hoa lan của các bạn khi trồng lại phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn chỉ dùng khăn mềm, chúng ta lau khô lại. Sau đó các bạn sử dụng vỏ thông đã được ngâm nước 3 ngày và rửa sạch. Chúng ta sử dụng những chậu thoát nước tốt. Sau đó mình sẽ đặt cây hoa lan vào đây. Và với cách làm này, những cây hoa lan thay chậu của các bạn sẽ nhanh ra rễ và phát triển rất nhanh, giúp cây của chúng ta sẽ nhanh có hoa hơn. Sau đó các bạn lấy cây ra. Và chúng ta chỉ cần đặt những cây hoa lan này ở những nơi có ánh sáng vừa phải
Cánh nắng chiếu trực tiếp lên những chiếc lá. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.